Vâng, lời đầu tiên cho phép Khánh Hà gửi đến quý vị có mặt trong buổi tối ngày hôm nay lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất ạ. Và để tiếp tục chương trình, một ca khúc được mang tên Em Về Kẹo Chào Mưa của một sáng tác anh Bằng. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Cái này có phải đang quay từ ta? Rồi mưa màu đôi ta chẳng tàn hoa, dẫu biết tâm đầu rất dễ chia lìa nhau để chìm vào trong bên nhau. Yêu nhau từ độ nào mây mùa chẳng lên cao, biết tha mối duyên đầu để tình đôi ta bên. Qua nhiều quá mày. Mày đi một lần mày đi nhiều đấy. Trời rất thơm cơn sao anh còn đến mãi, hãy nói một lời có phải anh vẫn nghe, có phải anh vẫn nghe. Nếu ngày mai sẽ bên nhau anh chẳng nên lâu sau, trời rất thơm mưa bóng Em vào trong chia lìa nhau để chìm vào trong bên nhau. Yêu nhau từ độ đầu mây mùa chẳng lên cao, biết tha mối duyên đầu để tình đôi ta bên nhau. Mùa thu lá bay bay thật nhiều kỷ niệm cao tình đôi ta nhớ nhau, anh hãy xem như là một giấc ngủ chi bao mai sau cùng.